vì tùng nó rất là lớn và kể cả đi ở sàn catwalk thì cũng dễ gặp rất là nhiều lỗi. Thì ngày hôm nay thì chúng mình sẽ có những phần mô phỏng các lỗi hay gặp với chiếc váy tùng siêu to và siêu nặng này. Cái váy có tùng siêu rộng và siêu dài như này thì thứ nhất là chúng mình sẽ hay bị chìm người xuống, vậy nên các bạn nhớ là phải đánh hông nhiều thì cái phần đi của các bạn mới uyển chuyển được. Thứ hai là mình sẽ hơi đá nhẹ chân chứ đừng đá nhiều quá. Và thứ ba là khi mà các bạn hơi vấp nhẹ thì các bạn có thể xoay nhẹ một vòng để nó bung cái váy ra. Sau các bạn đi tiếp. Và ngày hôm nay thì Huyền sẽ nói ra một số trường hợp mà chúng mình hay mắc phải khi diễn với những cái chiếc váy siêu to, tùng to rất là nặng ở trên sân khấu như thế này. Với mỗi một cái chương trình nó sẽ có những cái sân khấu rất là khác nhau. Và đặc biệt là các bạn sẽ thấy là nhất là những cái chương trình mà khai trương này, hay là những cái chương trình mà sẽ tổ chức tri ân ở trong một cái sảnh hội trường với sân khấu của nó sẽ không quá lớn. Và nếu mà chúng mình sẽ diễn đồ của nhà thiết kế với những cái chiếc váy rất là đẹp lộng lẫy nhưng nó rất to thế này thì sẽ có những cái tình huống hay gặp, vì các bạn có thể là bị vấp, hoặc là khi mà các bạn đi quá sát mép sân khấu sẽ bị vướng vào đèn ở trên sân khấu và rất là dễ dẫn đến tình trạng là ngã hoặc là vấp váy thì rất là nguy hiểm cho chúng mình. Vậy ngày hôm nay thì chúng mình sẽ đưa ra các tình huống và cách xử lý các tình huống đó nha. Mà chúng mình hay gặp ở trên sân khấu như thế thì chúng mình sẽ xử lý như thế nào? Thứ nhất là với những cái váy quá dài thì chúng mình có thể cầm nhẹ lên. Nhưng mà đừng cầm quá nhé các bạn, cầm quá lên này trông không duyên. Chúng mình sẽ cầm nhẹ lên để cho đỡ vướng chân và cũng đỡ vướng khán giả để cho chúng mình dễ xử lý. Trường hợp thứ hai nữa, đấy là chúng mình có thể sử dụng kỹ thuật xoay để tránh qua nhau. Vì các bạn cứ đứng tại chỗ trên sân khấu rất dễ là mắc vào khán giả hoặc là mắc vào những cái đèn ở dưới. Mắc vào đèn ở dưới còn dễ ngã hơn. Khi nếu mà chúng mình thấy quá khó, có thể chủ động cầm tà để chúng mình có thể chủ động xoay cái váy theo ý của chúng mình muốn. Thì sẽ có rất là nhiều trang phục to, nặng và rất là khó. Thì ngày hôm nay để mô phỏng một trang phục khó thì đấy là chúng mình sẽ có những chiếc váy rất là to như này. Và ngoài ra thì chúng mình sẽ cần phải biết cái cách đi xuống bậc thang như thế nào. Và ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các con cái phần kỹ thuật để chúng mình có thể đi với một cái chiếc váy siêu to với bậc thang. Khi mà đi qua bậc thang với chiếc váy siêu lớn này
thì đầu tiên là các con sẽ phải xác định là số bậc các con bước xuống. Việc thứ hai nữa đấy là khi mà mình đi xuống ấy thì cái váy nó sẽ không bị vướng vào chân các con quá nhiều đâu, tại vì nó rất là rộng. Nhưng khi vừa bước đến cái bước cuối cùng thì thường chúng mình sẽ rất là dễ bị mắc. Tại vì bước từ trên cao xuống vào với cái một mặt phẳng thì nếu chúng mình cần xử lý thì nhớ này, hóp bụng này, mở vai, mắt luôn nhìn thẳng phía trước, hơi xoay người một xíu, đừng xoay quá nhé các con. Mình sẽ đi xuống thật chắc bước này. Và nhớ đếm số bước của các bạn khi đi này. Và nếu mà chỗ nào mà các bạn thấy vấp quá hoặc là váy dài quá, các bạn có thể hơi cầm nhẹ lên. Còn nếu không bị quá dài, các bạn cứ thả tay xuống và diễn thật đẹp. Mình nhận được rất là nhiều câu hỏi là tại sao lại tạo dáng về ghế nhiều như thế? Và tôi thấy ở trên sân khấu có ai tạo dáng về ghế đâu mà ở bên này cứ làm như thế. Thực ra ngày hôm nay chúng mình sẽ làm một video để giải đáp các thắc mắc của các bạn. Đó là cái việc mà tạo dáng về ghế nó có rất là nhiều lợi ích. Lợi ích đầu tiên đấy là để cho các bạn tư duy rất nhanh về cách tạo dáng một loại trang phục. Bạn có thể thấy ở những cái chương trình, đặc biệt là các cuộc thi nhá, thì các thí sinh sẽ được đưa một bộ trang phục và các thí sinh có khoảng 3 phút đến 10 phút để tạo được nhiều dáng đẹp nhất có thể với bộ trang phục đấy. Nếu các bạn không tư duy sẵn về bộ trang phục thì trong 10 phút đấy các bạn sẽ rất luống cuống và chẳng làm được gì cả. Hãy hình dung là không phải là cái ghế đi, nó có thể là một cái bục ở trong các studio. Các bạn sẽ thấy nó là những cái bục, có bục cao, bục thấp khác nhau. Thì cái ghế của chúng mình thì tại vì cũng tiện ở trong lớp nữa, thì cái ghế của chúng mình các bạn có thể đứng lên ghế, ngồi xuống, đặt ghế nằm ra thì nó sẽ như là cái bục thấp cao khác nhau ở trong studio, để khi mà các bạn ấy làm việc với một ekip chụp ảnh trong studio thì các bạn ấy sẽ làm việc nhanh hơn, chuyên nghiệp hơn. Là khi mà các bạn ấy tạo dáng nhanh, tạo dáng tốt thì chắc chắn là cái cơ hội nghề nghiệp sau này được các ekip đấy gọi lại một lần nữa hay là được giới thiệu cho những nhà thiết kế khác là cực kỳ lớn. Vậy nên là những cái bài tập tạo dáng về ghế này mình thấy là có tính ứng dụng rất cao, kể cả trong các cuộc thi hay là cái việc mà trong cả cái hành trình làm nghề của các bạn. Ngày hôm nay thì chúng mình đã giải quyết được rất là nhiều vấn đề liên quan đến những chiếc váy to như này. Và cũng như là chúng mình có đưa ra một số lời khuyên, một số tip để cho các bạn khi diễn với những chiếc váy này thật là tự tin, thật là đẹp và thật tỏa sáng. Và nếu mà các bạn còn có thắc mắc gì với chúng mình thì các bạn hãy comment xuống dưới nhé.